Xin kính chào cả nhà, kính chúc mọi người có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Cà phê cùng Tony của tác giả Tony Buổi Sáng. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe chương 13, 14. Chương 13 có tựa đề Chuyện ở Nha Mân. Nhiều vùng của nước ta nổi tiếng vì gái đẹp. Ở miền Nam, hai vùng được nhiều người cho là nhiều gái đẹp nhất là vùng Gò Công của xứ Tiền Giang và Nha Mân của xứ Đồng Tháp. Nếu như vùng Gò Công góp hai nhan sắc cho Triều Nguyễn là bà Từ Vũ, mẹ của vua Tự Đức. Vũ chứ không phải là Vũ đâu nha tí, mày cứ tưởng tao quánh sai chính tả là bắt lỗi. Và bà Phương Nam Hoàng hậu, vợ vua Bảo Đại. Nha Mân thì không có những tấm nhan sắc leo lên bậc mẫu nghi thiên hạ như vậy, nhưng gái đẹp thì vượt trội hơn về số lượng. Tương truyền, ngày xưa vua Gia Long Nguyễn Ánh chạy loạn vì bị quân Tây Sơn rượt đuổi, có bỏ lại mấy trăm bà ở Nha Mân. Rồi Gia Long ra Phú Quốc, sang Xiêm. Mấy trăm cung tần mỹ nữ đủ mọi vùng miền cả nước suốt ngày ngồi đan áo chờ chúa công trở về. Nhưng mấy năm trôi qua vẫn cứ ngồi ngóng miết, mỏi mòn không thấy bóng chúa về. Thôi thì bèn tổ chức lấy chồng cho xong, rồi còn kịp đẻ con đẻ cái, chứ vượt quá 33 tuổi thì khó khăn trong việc làm giấy khai sinh cho các cháu. Dù mấy ông chồng chỉ là trai quê miệt vườn, chỉ biết cặm cụi mần ăn trong ruộng trong gãy, nhưng do gen của mẹ đẹp nên đứa con nào đứa nấy nhìn bừng sáng, đặc biệt là con gái, nên trở nên nổi tiếng, nem cao lãnh gái Nha Mân. Các nhà giàu khắp miền Tây, từ miệt Cà Mau Năm Căn đến tận miền núi Tri Tôn, thậm chí là nhà giàu bên Campuchia, năm nào cũng đi Nha Mân tìm con dâu cho con trai của mình, gọi là đi dọ dâu. Thấy nhà nào đẻ con gái là cả mấy đám nhào vô đặt cọc, không có gửi tiền mà gửi lúa, gọi là lúa dâu, tức gửi lúa cho nàng dâu vừa đang bú sữa mẹ, ăn chóng lớn rồi về nhà chồng. Nên nhà nào quất lần chục cô con gái thì cứ tha hồ sướng. Ông cha ngồi nhậu xỉn từ mờ sáng, bà mẹ thoải mái quánh tứ sắc và đi nhiều chuyện với hàng xóm, khỏi mần ăn chi cho mất công. Gái Nha Mân lớn lên, nhan sắc mặn mòi, lại dễ thương, lễ phép, lúc nào cũng dạ thưa, nghe mát ruột mát gan. Dù bà mẹ chồng khó tính đến đâu đi nữa, cũng không có lý luận hay ý kiến ý cò gì. Nhà chồng mà nói nặng thì chỉ khóc và ra sau nhà, ngồi bệt xuống đất, bứt cỏ nhìn xa xăm, nước mắt ngắn dài, rồi vô nói chồng ơi, lúc buồn vầy em nhớ quê em lắm, em nhớ tía em nhớ má em. Nhưng em đã đi lấy chồng là theo chồng, đắng cay sao em cũng chịu. Vừa nói vừa gục đầu, vừa mím môi đến bật máu. Tóc mây mấy cọng lòa xòa xuống gương mặt trắng hồng, vai rung lên mấy cái, nhìn thấy thương. Cái thôi, nhà chồng cũng không nỡ nào chửi nữa. Thời phong kiến hay pháp thuộc, 14-15 tuổi là gái Nha Mân đã tạm biệt quê để đi lấy chồng. Có cô đang nhảy dây hay chơi ô quan với bạn ở gốc dừa, thì đứa em ra kêu chị hai ơi, đi vô lấy chồng kìa. Xong cái cô đứng lên, phủi đít, nói với đám bạn, thôi tụi mày ở lại vui ngang, tao vô nhà thay đồ đi lấy chồng đây. Ủa, cái này sao giống đoạn anh Tổng nhức đầu thay đồ đi Mỹ vậy ta? Thôi bữa nào về viết tiếp, giờ có độ đi quánh pizza và nhậu rồi, bye ngang. Ngày 17 tháng 7 năm 2013, thương lắm, Nậu. Phú Yên là vùng đất mà mình thích nhất ở Nam Trung Bộ. Chiều chiều nắng sắp tắt, ngồi trên mấy phiến đá sát biển ở gành đá dĩa,
với những viên đá được mài mòn và xếp hàng bởi bàn tay của tạo hóa, rất giống Causeway ở quận Antrim, Bắc Ireland. Di sản thế giới nổi tiếng, dân châu Âu ai cũng muốn một lần đến thăm. Nếu ai không có dịp đi Causeway thì đi gành đá đĩa cũng được. Phú Yên đẹp, vẻ đẹp ngỡ ngàng của núi và biển, đặc biệt là núi Thạch Bi hay còn gọi là núi Đá Bia, vì trên đỉnh núi có một tảng đá nhìn giống như bia đá. Có người bảo đó là cột mốc ranh giới Đại Việt và Chăm Ba sau khi Lê Thánh Tôn đích thân cầm quân đánh Chiêm Thành. Có người khẳng định đó chính là cột đồng giao chỉ với lời nguyền Mã Viện năm xưa. Nhưng cũng có người cho là không phải, vì thời đó khu vực này vẫn thuộc nước khác, không phải giao chỉ. Người Chăm gọi đây là núi Cùi Bắp, vì nhìn lên trông giống cùi bắp. Nói chung là nhiều truyền thuyết, nhiều câu chuyện xung quanh ngọn núi nổi tiếng này. Nhưng ai ở Phú Yên mà chẳng biết câu ca dao: chiều chiều mây phủ đá bia mây phủ chị kia mất chồng. Hay là một lời trách thân trách phận, nghe thiệt dễ thương trong bài dân ca cùng tên. Phú Yên còn đẹp, đẹp vì có núi Nhạn với bài hát tha thiết của anh Bằng: anh còn nợ em, chim về núi Nhạn, trời mờ hơi sương. Phú Yên còn đẹp với dòng sông Ba hay còn gọi là Đà Rằng, bồi đắp một châu thổ phù sa màu mỡ, là vùng trồng lúa lớn nhất trong các tỉnh Nam Trung Bộ và là thị trường bán phân chủ yếu của anh Tổng ở khu vực miền Trung. Phú Yên đẹp và đồ ăn thì ngon, ngon đến mức khiến mình khóc 2 lần. Anh Tổng vốn dễ thương, thấy đồ ăn ngon là khóc. Một lần ăn cơm gà trong một hẻm nhỏ ở thị xã Tuy Hòa, hồi đó còn là thị xã, chưa lên thành phố. Cơm gạo địa phương nấu với nước luộc gà, miếng thịt gà vàng ươm, cơm dẻo, ngọt, ăn kèm hành chua ngâm. Ăn cành hông vẫn muốn ăn tiếp, vì no quá ăn không được nữa nên tức, khóc. Lần thứ hai là người bạn đãi món bò hay trâu gì đó phơi nắng. Ăn với muối ớt có giã con kiến gì trên núi. Con kiến này giống con kiến vàng bò trên mấy cây xoài, nhưng cái bụng nó có chứa một loại tinh dầu cay, thơm. Khi giã với muối rồi chấm miếng bò một nắng này ăn thì thôi, không nói nữa, sợ ướt bàn phím. Người Nam Trung Bộ từ Bình Định trở vô đến Phan Thiết có kiểu phát âm nghe lạ mà dễ thương vô cùng, nghe riết ghiền luôn. Âm A nghe hơi giống âm E, âm ao thì nghe hơi giống âm eo, còn âm an thì giống kiểu âm en của Nam Bộ. Dân vùng quê thì phát âm nặng hơn dân phố, nhưng ai cũng ăn nói thiệt thà chất phác. Sáng nào Tony cũng dậy thiệt sớm, thấy các bà các mẹ da đen thui quẩy gánh bún cá đi tới chỗ dọn hàng cũng ngay trên lề đường, thường lựa một bóng râm nào đó ngồi cho đỡ nắng, hàm răng cười trắng bóng. Hỏi bún ké không em thì Tony quất luôn 3 tô, và ăn xong cứ ngồi nhìn các bà hoài, thấy thích thấy thương gì đâu. Hay mấy anh xe ôm mà ngoài đó gọi là xe thồ cũng vậy, dễ thương và nhiệt tình đến độ lỡ ai dừng xe lại hỏi đường, không biết đường cũng ú ớ chỉ cho bằng được. Nên nếu hỏi trúng ai mà lao ra đường, đứng vung tay, chỉ trỏ có vẻ chắc chắn ghê lắm thì đi theo, còn thấy ai mà ú ớ, suy nghĩ một hồi, một lúc rồi chỉ thì nên hỏi thêm một anh xe thồ nữa nha. Có khi anh mới này sẽ chỉ đi ngược lại. Hồi mới ra quẩy chơi, mới sáng sớm, bạn Tony tới khách sạn mình đang ở, rủ đi cà phê sáng. Cô tiếp tân gọi lên: anh ơi, có bạn anh tìm nè. Anh nói rủ anh đi uống trà đẹo. Mình nghe một phút thì hiểu là trà đạo, liền xỏ quần dài, lao xuống cầu thang, rồi vung vút đi trà đẹo với đám bạn dở thương không chịu nổi. Nước mình nó dài mà ốm nhách,
từ vùng này qua vùng khác. Thời xa xưa núi sông nó ngăn nên giao thông trắc trở, các vùng ít giao lưu với nhau, dân trong vùng tự nói với nhau rồi phát âm nó chệch đi ít nhiều thành thổ ngữ hay phương ngữ, nhưng nghe dân vùng nào nói cũng thấy đáng yêu. Nắm nguyên tắc phát âm một lúc là nghe hiểu hết, càng nghe càng thấy thú vị, càng thấy càng thương người mình. À, trở lại vụ Phú Yên, Tony có chị bạn người Hà Nội vào Phú Yên mở resort. Ngày khai trương thôi tưng bừng khách khứa, chị ấy muốn biết ơn các anh công nhân địa phương đã vất vả trong cả 2 năm trời trên công trường xây dựng. Nên bữa khánh thành mới mời một anh lên phát biểu. Anh này phát biểu xong, cả resort lăn ra cười, còn mấy quan khách ở Hà Nội vào hay Sài Gòn ra thì tái mặt. Biết ảnh nói sao không? Chúc chị và công ty mình khai trương resort, làm ăn tấn tài tấn lộc, mã đéo thành công. Trầu wow chắc chết. Ngày 22 tháng 7 năm 2013, con nuôi. Anh tổng biên tập Tony Tèo là một người háo danh. Bằng chứng là khi không đi lập cái bay Tony buổi sáng này, viết nhăn viết cuội, viết nhảm viết nhí, ai khen thì vui, ai chê thì không hài lòng, giận. Tuy nhiên chỉ dừng lại ở mức độ tự giận, tự bứt cây bứt lá cho đỡ tức, chứ không có đi search trên Google rồi cãi chày cãi cối lại cho bằng được, hay mỉa mai ai khác quan điểm với mình. Hồi nhỏ còn ngây dại sân si thì anh tổng cũng vậy, nhưng giờ cao tuổi rồi sân si người ta nói chết. Còn thêm cái bệnh tham phú phụ bần, thấy ai giàu hay có quyền lực là bu vô chơi, tụi nó đuổi cũng mom men ra xa một hồi thì bu lại, chơi cho bằng được. Còn mấy đứa nghèo hay hạt dở là gạt ra, quánh đập không thương tiếc và cầu tiến kiểu cơm gạo. Ví dụ hạt chủ yếu là ở trường A, sau đó hạt thêm ở trường B mà nghĩ là trường B ngon hơn thì sẽ ghi trên Facebook hay sơ yếu lý lịch là em tốt nghiệp trường B, dù trường B mình chỉ tham gia một khóa học, lấy cái diploma hay chỉ là cái certificate. Mà cũng không biết phiên âm này đúng không nữa. Bà cô dạy anh văn lớp 7 đọc là certificate. Lên lớp 10 ông thầy nói sai bắt đọc lại là certificate. Lên đại học bà cô người Huế kêu là certificate. Cổ nói mấy đứa yên tâm đi, phát âm theo cô là đụng. Cô tốt nghiệp cô Le Đờ Đông Ba, trường Tây hẳn hoi, chắc đúng. Xã hội giờ nó vậy, xếp loại người như xếp loại tôm đông lạnh xuất khẩu. Nói thằng này đại hạt hơn đứa này cao đẳng, đứa này cao đẳng hơn đứa kia chỉ mới xong lớp 12. Ngay cả đại hạt với nhau cũng chia tốt trên tốt dưới. Tốt nghiệp trường tốt trên này chắc chắn là có trí tuệ hơn đứa hạt trường tốt dưới kia. Nhưng thang đo xếp loại này là gì? Chủ yếu do dăm bài toán lý hóa sinh nhảm nhí, nó xếp loại trong 2 ngày thi cử. Hạt hành là cả quá trình, chứ sao kiểm tra có 2 bữa mà biết nó giỏi hay dở. Lỡ bữa thi nó bị bệnh thì sao? Cơ thể đầu óc sẽ không minh mẫn nên không làm bài được, bị trượt. Tự nhiên bị quánh xuống tôm loại 2, không xuất khẩu được là sao? Hay bữa đó nó không hiểu, không làm được mấy bài toán đố đó, nhưng sau này nó tự hạt, nó vẫn hiểu biết và làm được nhiều việc, vẫn thành đạt như thường. Chúng ta nhiều lúc nhìn ngó chuyện trình độ hạt vấn quá mức. Thật ra trình độ hạt vấn nó không liên quan gì đến trình độ văn hóa và ngược lại. Trong khi con người đối xử với nhau đâu phải là phản ứng trung hòa mà phải là nhân chính. Cái chỉ số thông minh IQ không là gì so với cái EQ, tức là chỉ số cảm xúc. Vì con người với con người sống làm việc với nhau không phải cứ rõ ràng 2 + 2 = 4, càng không phải made in Japan thì tốt hơn made in China, chứ không phải tốt nghiệp trường B là đứa tử tế.
Ngoài ghi cho được trình độ hạt vấn để tăng danh, anh Tổng cũng ham quan hệ ghê lắm. Suốt ngày cũng khăn gói đi tìm cha nuôi mẹ nuôi. Mốt bây giờ nó thế, người nổi tiếng phải có ai đó nuôi, chứ tự mình lớn lên không được. Phải lên báo bữa chụp với cha nuôi tỷ phú X trên thảm đỏ, bữa thì ăn trưa với mẹ nuôi triệu phú Y, bữa thì đi mua sắm với anh nuôi, em nuôi, chị nuôi, thím nuôi, mợ nuôi, cậu nuôi, bác nuôi, ông nuôi, bà nuôi. Trừ anh nuôi thì vào doanh trại bộ đội tìm là có. Các nuôi khác phải săn lùng. Vất vả lắm. Với lợi thế các sinh ngữ lưu loát của mình, Tony đã thực hiện thành công chiến dịch săn nuôi mấy năm nay. Hiện đã sưu tầm được một người ba nuôi Hàn Quốc, một người chị nuôi Hồng Kông, một người em nuôi người Pháp. Hiện còn thiếu một mẹ nuôi, mà phải nổi tiếng triệu phú hay gì đó chứ, không thể mẹ nuôi là bà Natabon nào đó sắn quần ngồi xắt chuối nấu cám heo ở Cambodia được, dù bà ấy có dễ thương và yêu thương mình đến đâu đi nữa. Mấy bữa rày không viết bài, bận, biết đi đâu hem. Đi tham dự triển lãm du thuyền ở Dubai, tiền đâu mua, chủ yếu đi tìm mẹ nuôi. Chu choa, cái hội chợ nó lớn, Tây Tàu gì cũng toàn giàu có, ăn vận sang trọng, nước hoa đắt tiền sực nức. Lọt thỏm trong đó có anh Tổng, dáng vẻ liêu xiêu, trên tay cầm hộp cạc. Gặp bà Tây nào cũng nhào tới "How are you?" rồi khen đẹp, khen trẻ, cười nói huyên thuyên. Thấy bà nào châu Á thì cũng lao tới gập đầu cung kính, Nỉ hào ma, rồi lập tức xua Hán Duy. Nhưng 2 ngày rồi mà vẫn không đề cập được với bất cứ bà nào "You want to become my father's mother or not?" Tạm dịch, bà muốn làm mẹ nuôi của tôi không? Vì bà nào cũng nói 2 câu với mình là đứng dậy bỏ đi, hẻm biết sao. Sáng nay từ hotel, anh Tổng lại y phục lộng lẫy lao ra hội chợ tiếp tục tìm mẹ nuôi. Vừa gặp một bà Pháp đang ngồi cà phê. Vừa đến, mình chưa kịp bonjour thì bà đứng lên nói ngay: "Có phải mày muốn tìm mẹ nuôi không?" Mình mừng gỡ gật đầu. "Ủa sao bà biết hay vậy?" Bà nói nhìn cái mặt hớt hơ hớt hải là biết. "Sáng giờ mày là đứa châu Á thứ tư tới ép tao thành mẹ nuôi." Bà nói bà từng rất giàu có nhưng giờ phá sản rồi, nợ nần chồng chất. Bà đến đây để ký bán cái du thuyền bị ngân hàng tịch biên và cũng có ý tìm con nuôi. Thôi chạy, tiền đâu nuôi bả. Ngày 1 tháng 8 năm 2013, lời thề Hippocrates. Lòng biết ơn là cái giúp con người khác các động vật khác. Em hãy kiêu hãnh để ngẩng đầu với chính em. Chia tay, mình tặng nó cuốn sách You Can Win mà mình rất thích, rất ưa, và dặn dò dù gì đi nữa, phàm đã chọn nghề y cao quý thì đừng quên lời thề Hippocrates nghe em. Sinh viên y khoa sau khi tốt nghiệp đều phải tuyên thệ, còn gọi là lời thề Hippocrates, ông tổ của ngành y phương Tây, coi như lời hứa danh dự của nghề mà tiếng Việt mình cũng hay. Có 2 nghề mà người ta gọi là bác, và là bác sĩ và bác tài, đơn giản vì giống nhau ở chỗ đều nắm sinh mạng của người khác trong tay. Nên khi hành nghề thì phải tuyên thệ, vì một phút chốc nào đó chất con nổi dậy lấn áp chất người, sẽ vì mình hay vì tiền mà đánh đổi mạng sống của người khác. Nói đến nghề y mới nhớ, hồi còn ở quê, ở đầu thị trấn có một bác sĩ tên An. Lúc đó còn học tiểu học, có lần sáng ngủ dậy, mình bị sốt cao rồi ói. Bà dì chạy ra vườn hái nắm lá chùm ruột, giã rồi đắp trên trán cho mát.
Nhưng một hồi sau thì tình hình cũng không khả quan hơn, sốt còn cao hơn nữa, mặt mũi xanh lè. Má mình phải nghỉ dậy, lật đật đạp xe đèo con, chạy ra thị trấn, ghé nhà bác sĩ An nhờ khám. Xuống xe, mình đi loạng choạng vào sân nhà ổng và có ói một ít vào bồn hoa. Thật ra cũng chỉ toàn nước thôi chứ có ăn uống gì. Ổng đi ra, đứng trên thềm cao, mặt mũi khó chịu, nói: sao chị lại để cho cháu ói vào bồn hoa? Hai mẹ con đi đâu có việc gì? Má có la mình, nói sao con lại ói vào đó, rồi đứng khép nép nhìn lên, ánh mắt vang lơn, nói: bác sĩ ơi giúp giùm con chị, nó bệnh đột ngột quá, mà bữa nay nhà chị không có tiền, chị chưa tới kỳ lãnh lương, nên khi nào lãnh chị sẽ mang ra liền. Thấy ổng chần chừ nên má mình cũng tỏ ra khá lanh lợi khi đề cập là có quen cô Hay, cô Thạnh, cô X, cô Y, tức các cô giáo cùng dạy trong trường Ninh Quang, nhưng ở thị trấn gần nhà ổng, để ổng yên tâm là không bị xù. Nhưng ổng nhìn hai mẹ con, nhìn chiếc xe đạp mini cà tàng rồi phán: thôi chị chở cháu nó đi chỗ khác đi, tôi đang bận. Mình vẫn ngồi dưới đất và ói. Má mình năn nỉ nói: bác sĩ coi cháu giùm một chút có sao không, làm ơn làm phước giùm chị mang ơn suốt đời. Ổng nhìn cái bồn hoa và tức giận bỏ vào nhà, đóng cửa lại. Má đứng khóc như mưa trước nhà, làm mình khóc theo. Con nít mà thấy mẹ khóc là hay khóc theo. Rồi sau đó hai mẹ ra bệnh viện huyện ở bên kia cầu Dinh. Có ông y sĩ gì đó lấy viên thuốc màu vàng đắng nghét cho mình uống hạ sốt. Nằm nghỉ một lúc thì về. Mình nhỏ xíu, đội cái mũ vải rộng thùng thình của chị Hai, ngồi phía sau xe đạp như con cóc, vịn chặt cái yên xe vì sợ té. Lúc đạp xe đi về ngang qua nhà ông, mình có ngoáy nhìn vào, coi cái chỗ lúc nãy ói đã có ai dọn chưa, thấy sợ hãi vì cái tội ói vào bồn hoa nhà bác sĩ. Đối diện với nhà bác sĩ An là nhà thầy Thực, dạy Anh văn cho mình lớp 5, lớp 6. Thầy dạy rất vui nhộn nên học trò theo học đông lắm. Giờ thầy đã về hưu nên cùng với các thầy cô khác đứng ra thành lập quỹ học bổng khuyến học. Cũng được đông đảo những người ở địa phương hay gốc Ninh Hòa đang sinh sống ở phương xa ủng hộ. Các thầy các cô lặn lội chạy xe đi khắp nơi, từ trên xã miền núi đến xã miền biển để tìm đối tượng cần trao. Anh Dương Tấn Nhật làm việc ở Viện Sinh học Đà Lạt. Một người anh rất thân với mình, nói: em về quê đi Tony à, ngày 2 tháng 9 năm nào cũng có lễ phát học bổng và bao giờ cũng trong nước mắt. Vì có những hoàn cảnh mà mình ngồi tưởng tượng cũng không hiểu tại sao có những con người cơ cực đến như vậy. Chỉ dừng lại ở quy mô rất nhỏ, không ồn ào, nhưng quỹ của các thầy là một mảng màu đẹp. Mỗi khi nhớ về Ninh Hòa, nơi người ta biết chia sẻ động viên nhau, nơi tình người vẫn còn chan chứa lắm. Và trên khắp đất nước hình chữ S này, không khó để bắt gặp hình ảnh những người mẹ gầy gò, quần đen và chiếc áo sơ mi đã sờn, đội nón lá, gồng mình đạp xe chở những cậu bé, cô bé nhỏ xíu như cái kẹo ngồi đằng sau ba ga để đến trường, với một niềm tin tươi sáng rằng thế hệ người Việt tiếp theo sẽ không khổ cực như cha mẹ chúng. Hồi xưa mà có cái quỹ học bổng thế này thì thể nào Tony cũng được, vì đẹp trai và học giỏi. Tiếp tục ói dù không bị bệnh. Chương 14: Tầm của Tony. Đọc báo thấy mọi người hay nói tâm và tầm. Tâm thì hẻm biết là cái chi, nên tạm thời Tony bàn về tầm. Tầm là gì thì cũng hẻm biết, nhưng Tony cũng hay bon chen ý kiến là người này thiếu tầm,
Trề môi nói tầm ông A cao hơn tầm ông B. Search trên Google chữ tầm sẽ thấy một nửa trang nói về tầm nhìn và một nửa trang nói về cá tầm nhập lậu. Về tầm nhìn, do một phần là giáo dục thuộc lòng xưa nay nên ở ta hiếm ai tầm nhìn xa trên 10 km mà toàn là 2 km trong sương mù, nên cái gì cũng mờ mờ ảo ảo. Với quan niệm tới đâu hay tới đó, nước tới chân thì nhảy, không nhảy kịp thì ướt quần, nên tầm nhìn được đào tạo chỉ có vậy. Nhiều sinh viên chỉ biết ngày mai thi môn gì vào tối hôm trước, do lúc đó mới lấy bài ra hạt. Thi xong hôm sau đánh chết cũng không nhớ được hôm trước thi môn gì, giáo viên dạy mình là ai, rồi cũng thành cử nhân, thạc sĩ, tiến sĩ, đứng vào đội ngũ trí thức. Nhưng như mình nè, trí thức gì không đọc nổi một quyển sách, thấy chữ nhiều là nhức đầu ken thẻn. Vì thiếu tầm nên mới có chuyện con đường làm ra xong, khánh thành xong, sau đó mới nhớ là quên lắp cống thoát nước. Bèn lật lên để làm, xong trải nhựa lại, vài tháng sau mới nhớ ôi trời ơi, quên đi cáp ngầm viễn thông, rồi tụi mày ơi, lại lật lên để lắp tiếp. Tưởng được yên thân, vài tháng sau thì lại quên đi dây điện ngầm, và lại lật lên để ngầm hóa mạng nhện. Và cứ thế, con đường nào cũng sóng sánh lầy lội bùng xình, con đường nào cũng có thể để đạo diễn châu thổ quay những nẻo đường phù sa. Giống các bác nông dân, bữa giá tiêu lên trồng tiêu, bữa giá điều lên trồng điều, hết chặt tiêu lại trồng điều và ngược lại. Các bạn trẻ của chúng ta hầu hết không có khái niệm định hướng nghề nghiệp. Thấy nghề nào hot là đăng ký học. Năm nay đổ xô học kinh tế, năm sau đổ xô học bưu chính viễn thông, năm sau đổ xô học tiếng Nga, sau đó đổ xô học tiếng Pháp, rồi du khách Nhật qua Đông thì đổ xô học tiếng Nhật. Đổ xô là động từ phổ biến cho tình trạng hiếu học ở ta. Nên kết quả là học văn chương ra làm xuất khẩu, học cơ khí tốt nghiệp làm ca sĩ, học múa thì ra làm giám đốc, học sư phạm ra bán bánh mì, học IT hay kiến trúc thì giờ thất nghiệp, học Harvard giờ về bán phân. Trừ các thầy cô giáo thế hệ cũ, các giáo viên bây giờ nói chung càng trẻ càng ngây ngô về trí tuệ. Vì 20 năm nay, hiếm hoi những bạn giỏi nhất cấp 3 thi vào sư phạm, hiếm hoi các bạn giỏi nhất đại học ở lại trường làm giảng viên. Bạn Tony là thợ giảng một trường kinh tế cho biết, một cái slide giảng hoài bao nhiêu năm, vì sáng dạy, chiều dạy, tối dạy, thời gian để ăn còn không có, nên giờ vẫn cứ ra rã dân số nước ta là 80 triệu người. Tỷ giá trong môn tài chính vẫn là $1 ăn 12.000 đồng. Hay có giảng viên môn điện tử vẫn thao thao định nghĩa, điện thoại là một thiết bị thu nhận tín hiệu âm thanh chỉ dùng để nghe nói. Trong khi đó, học trò ngồi dưới, đứa nào cũng 3G vèo vèo, đứa lo chat, đứa lo Facebook, đứa lo chơi game, ổng nói gì kệ ổng, toàn mấy cái củ mềm, bấm Google một phát là ra ngay. Thế là ngây ngô, dạy ngơ ngác, và tốt nghiệp xong thì tranh nhau đoạt giải trong game show, ai ngáo ngơ hơn. Và mình cũng vậy, nên không dám trách đa, không dám chê ai không có tầm hay tầm ngắn tầm trung. Dù đã là một thạc sĩ và chuẩn bị làm tiến sĩ, tầm nhìn xa nhất của mình vẫn là mấy tiếng đồng hồ sau, vẫn băn khoăn không biết trưa nay ăn gì, bún bò hay bún riêu, cơm bà cả hay cơm ông cả. Từ 8 giờ vào công sở là suy nghĩ cho thực đơn buổi trưa, và sau 1 giờ 30 là băn khoăn về thực đơn buổi chiều. Làm chỉ để qua ngày đoạn tháng, không bị đuổi là được. Căng thẳng nhất là hôm nay hẻm biết lấy cái gì của cơ quan. Bữa thì ăn cắp thời gian đi cà phê, bữa thì ăn giấy, in tài liệu cá nhân đem về nhà đọc. Bữa thì ăn điện thoại, lấy điện thoại cơ quan nấu cháo di động với bạn bè, tiền chùa mà. Hào hứng suốt ngày search
trên mạng xem ca sĩ A đã sửa mũi chưa, diễn viên B khóa môi với thầy tu C được mấy phút, rồi bộ phim nào mới ra, cửa hàng thời trang nào mới mở, đầu óc căng thẳng và đầy lo toan, cho thí sinh X có thể bị loại khỏi chương trình giọng hát Việt tối nay trên TV. Tối nào cũng vậy, nếu không dán mắt vào tivi và lăm cái di động để nhắn tin bình chọn chuyện hát hò, thì sẽ đi lượn xe máy, đi trà chanh chém gió, ngồi vỉa hè uống ly nước 10.000 và vung tay chém gió phần phật về tương lai đất nước. Hoặc vừa xem tivi, vừa mở laptop, vừa ôm iPhone lên Facebook, sẽ nhảy vào comment mắng ông D không có tầm nhìn, chửi bà Y vì phát ngôn ngớ ngẩn, dè biểu ông F nói sai về kinh tế vĩ mô, đăng status toàn chuyện lớn với những câu như tao chắc là Mỹ không quánh Iraq, tao chắc luôn là giá vàng tuần sau sẽ lên 2%, tao chắc luôn là sẽ ABC, cái có đứa nhảy vô, tao chắc luôn sẽ là cờ đờ. Nhưng ý kiến ngược lại thì sẽ dẫn đến tranh luận, và tranh luận chưa đã thì hẹn đi cà phê offline để cãi tiếp. Nói qua nói lại một hồi rồi điên tiết nhào tới quánh nhau, mẻ đầu xói trán, mặt mũi đỏ gay đỏ gắt nói: mẹ, nói thế bố ai chịu được. Các đề tài tranh luận thường dẫn đến đánh nhau là tao ăn thịt chó sao mày không ăn, bảo tồn giá trị văn minh lụy tre làng cho trí thức trong thời hội nhập, hay nước Việt Nam ta lớn hay nhỏ. BS. Đến cái tiêu đề này, chữ Tony cũng phải là y ngắn, chứ hẻm có nổi cái y dài, tầm nhìn ngắn nên cái chi cũng ngắn. Ý mà có cái cũng không đến nổi. Ngày 9 tháng 8 năm 2013, tinh tướng. Cách đây 7-8 năm, có một bác tinh tướng vào Sài Gòn công tác. Trước đó, Tony ra Hà Nội gặp bác ấy, và với trình độ nịnh đạt mức thượng thừa, Tony làm bác ấy ngây ngây dại dại vì sướng. Nịnh là phải để người khác sướng, nhưng phải đầy kỹ thuật để không bị phô. Thế là khi bác ấy chuẩn bị vào Sài Gòn, có điện thoại kêu Tony: mày cho tài xế đánh con xe ra đón anh ở phi trường. Nhớ đi sớm nhé, vì anh đi hạn thương gia, không hành lý gì đâu, ra trước mọi người hết. Nhớ đúng giờ, anh nhắc lại này, hạng thương gia đấy nhé. Tony: vâng, hạng thương gia thì em chỉ có ước mơ cả đời cũng không dám bước lên khoang ấy. Nhất bác rồi, em tự hào về bác quá. Bác ấy trong lòng hoan hỷ, liên tiếp cười rú lên từng hồi, vang rền cả sóng điện thoại. Lúc đón được bác ấy thì sự cố xảy ra. Cậu tài xế gọi điện bảo là ổng đuổi em về nhà anh nè. Ổng bảo xe kia ổng không đi đâu, hồi đó công ty có chiếc Kia Karen. Tony bảo thôi em về đi. Bác ấy gọi Tony mắng xa xả: thế mày nghĩ sao mà đón anh với con kia ấy? Rồi cúp máy. Nghe đồn bác gọi điện ngay cho thằng X, thằng Y, thằng Z để đánh con mẹt hay con cam rì ra đón. Toàn là các doanh nghiệp bán hàng cho bác ấy, nên bác lúc nào cũng tự hào là gọi phát ra ngay. Nhưng bữa đó xui, thằng X tắt máy ngoài vùng phủ sóng, thằng Y xe đang đi miền Tây, thằng Z chắc đang tắm gội gì đó, máy reng hoài mà không bắt. Khoảng đâu 30 phút sau, bác ấy gọi lại Tony: thôi mày cho xe qua đón đi, kia cũng được. Tony ghét nên nói ngay: em rất tiếc bác ơi, tưởng bác không đi nên em cho đi bảo trì xe rồi, 2 tiếng nữa mới xong. Giờ sao bác vậy, em phải làm sao? Bác ấy giận dữ: trăng sao gì, giờ tao phải đi taxi về khách sạn thôi, chứ ngồi đây 2 tiếng có mà chết à. Hôm sau mình đi cà phê với bác ấy, gặp được một chủ doanh nghiệp khác cùng ngành, cũng vừa vào Sài Gòn công tác. Sẵn tiện nên cà phê luôn. Anh chủ doanh nghiệp này nhìn mình đầy vẻ khinh khỉnh, vì mình còn nhỏ quá, ăn mặc tầm thường, chỉ có gương mặt thì tương đối thanh tú. Chào anh ở Hà Nội ở khu nào nhỉ? Tony đon đã làm quen. Biệt thự Hồ Tây, anh đáp.
Câu đầu tiên anh ấy hỏi lại mình, thế chú mày nhà cửa ở đâu? Có phải ở Phú Mỹ Hưng không? Sài Gòn mà không ở Phú Mỹ Hưng thì vứt. Mình nghĩ đến cái chung cư bé nhỏ của mình nên miếu máu hỏi lại, anh ơi, vậy thì em nên vứt đi đâu? Anh ấy phì cười. Ôi, thằng này trả lời buồn cười vãi, nhưng cũng là đứa khá. Chuyện trò một chút thì anh ấy hỏi mình, thế chú mày có biết chơi gôn không? Trong này thấy chả ai chơi gôn gì cả, chán thế không biết. Mình chỉnh ngay vì mình vốn khá ngoại ngữ. Có phải ý anh là nói golf hả? Golfer đó anh. Anh phát âm theo em nè, golfer, không phải gôn. Phờ đọc nhẹ thôi. Thế đúng rồi. Anh ấy chắc ngoại ngữ là yếu nên tinh tướng cũng giảm đi ít nhiều, xìu xuống, ngoan ngoãn phát âm theo như một cậu học trò. Thấy đối phương choáng nhẹ, Tony bồi thêm. Cái đấy lâu rồi em không chơi nữa anh à, bây giờ mấy đứa cháu của em nó chơi, anh muốn chơi thì em bảo nó qua đón anh đi. Anh ta tái mặt nhưng cũng vớt vát. Thế bây giờ đằng ấy chơi cái gì? À, bây giờ chúng em chơi boomerang. Phát âm theo em nè, boomerang. Anh tinh tướng phát âm theo, boomerang. Môi răng rung bần bật vì sợ sai. Tony nạt nộ. Phát âm phải cho đúng, răng không phải là răng. Thế cái đó là cái thế nào? Anh chơi được không? Anh ấy hỏi, nước mắt lưng tròng. Tony bảo, được mà anh. Nhà anh nếu có ít nhất 200 mét ngang thì chơi được. Ném cái này đi, phải có không gian để ném. Em ở chung cư nên rộng, ném suốt ngày. Mốt quý tộc trên thế giới bây giờ là đó. Những 200 mét cơ à? Anh ta lẩm bẩm. Biệt thự Hồ Tây của mình thì to vật vã, nhưng 200 mét ngang thì không tới. Tony kết luận. Vậy khỏi nghĩ uổng công anh à. Anh chỉ chơi được golfer thôi. Anh ấy vừa nhấp ly cà phê, vừa lẩm bẩm tập phát âm golfer, búm mơ răng. Giờ thì mình mới có dịp nhìn kỹ. Giữa một quán cà phê máy lạnh, một anh trung niên ăn mặc bảnh bao với hàm răng vọng hô nhẹ, xỉn màu terrasilin. Giữa các kẽ răng có chút ít màu đen thuốc lào, khe khẽ tập phát tiếng Anh. Đôi vai nấc rung lên rung xuống theo nhịp 2-4, do vừa khóc xong, ai cũng thấy dễ thương và đáng yêu đến lạ. Ngày 14 tháng 8 năm 2013, Lĩnh. Khoảng hơn chục năm trước, Tony có đi làm cho một xí nghiệp giày xuất khẩu bên Hàn Quốc, cung cấp một loại keo dán đế có chứa dung môi dễ bắt lửa, nên căn dặn công nhân tuyệt đối không được hút thuốc trong nhà xưởng. Nhưng vừa quay đi thì có cậu công nhân móc ra làm điếu vì thèm. Thấy quản lý tới thì vội ném xuống sàn rồi lấy chân dẫm lên. Có lần vừa ném xuống trúng vào lọ keo bị đổ, thế là cháy bùng lên. Mời lên phòng kỷ luật thì gật gật gù gù, dạ em hiểu, em hứa, em thề. Nhưng hôm sau vẫn chứng nào tật đấy. Tony phải đề xuất cho nghỉ việc vì chẳng mấy chốc mà nướng hết mấy trăm công nhân và biến xí nghiệp thành lò quay. Lúc đó có quánh có đập nó thì sự cũng đã rồi. Giao thông ở ta là nơi biểu diễn cái liều nhiều nhất. Xa lộ, cao tốc và thình lình những người băng qua đường, trèo lên dải phân cách dưới làn xe vun vút. Cầu vượt bộ hành chỉ dành cho vài cặp tình nhân leo lên đó để ngắm xe, cãi vã nhau để lao xuống tự tử cho dễ, giống như phim Hàn. Hay những bạn thơ ngây đi ngược chiều, hay đường cấm, vừa đạp xe vừa hát, vừa đạp xe vừa gặm bánh mì. Nó tông một phát thì câu hát ngân lên bỗng tắt nửa chừng. Thôi đừng hát ru, thôi đừng ngây ngất. Những chiếc xe máy chạy cắt ngang đầu xe hơi cái rẹt. Chỉ một phút lơ là của tài xế xe hơi là có thể leo lên nóc tủ suốt ngày ăn chuối xanh, ngắm gà khỏa thân. Nhưng chỉ có người nước ngoài là thấy sợ, còn người Việt Nam thấy bình thường với cảnh đó. Không hiểu sao, có một quốc gia mà giao thông là rối rắm phức tạp, nhiều loại phương tiện từ thô sơ đến siêu sang tranh nhau từng mét đường.
còi bóp inh ỏi, la hét gầm gừ, ném vào nhau những ngôn từ xấu xí nhất của tiếng Việt và ánh mắt giận dữ khi va quẹt. Nếu đụng nhau, người đi xe đạp sẽ mắng người đi xe máy, người đi xe máy sẽ mắng người đi xe hơi. Cứ xe to hơn là có lỗi trước mắt và thường phải nhường nhịn thì là bỏ qua. Nhưng nếu sừng cồ lại thì sẽ dẫn đến tranh chấp quyết liệt. Thậm chí nói có mã tấu trong cốp xe tao nha mày. Có cái tự liều như việc đi ngắm bão chụp hình. Đứng càng sát chụp càng đẹp rồi bị sóng cuốn xuống biển. Long Vương hỏi vì sao con chết thì nói ủa ông không check status trên Facebook hôm nay à? Hay nghe nổ cái đùng thì thay vì nằm xuống hay chạy đi lại nhao nhao chen lấn nhau coi. Sau đó nếu có nổ thêm một cái nữa thì chết sạch trơn, chết trong ngơ ngác. Nhưng cũng có cái do người khác liều mà gây hại. Nhìn những sợi dây điện bùi nhùi dọc ngang trên phố, có thể sau một chiều mưa giông tới là rơi xuống đường. Nếu không đứt thì cũng toàn ten móc cổ người chạy xe máy. Còn nếu đứt thì rơi xuống vũng nước ở đường phố, nơi nước thoát không kịp, và nước cũng là chất dẫn điện tốt. Nhưng phải có sự cố thì mạng nhện ấy mới được tháo bỏ, còn dọn dẹp gọn gàng trước để hạn chế tai nạn thì không làm vì nghĩ không ra. Những bếp ga mini rỉ sét loang lổ vẫn được sử dụng bơm ga tới bơm ga lui cả 100.000 lần. Bật lửa tanh tách trên các bàn nhậu và xung quanh là hàng chục khuôn mặt đang hau háu ngắm nhìn cái lẩu. Sự cố xảy ra một cái hen thì lên bệnh viện cho bác sĩ gấp lưỡi heo ra khỏi lưỡi người. Những câu như đưa tao ăn cho, chết chóc gì thường thấy khi phải đổ bỏ thức ăn bị ôi thiêu, khoai tây lên mầm, bánh kẹo nhuộm màu công nghiệp. Vì tiếc ngộ độc rồi thì mới vừa khóc vừa ói, nói dạ để em rút kinh nghiệm. Nhiều người Trung Quốc khi Tony đề cập đến thực phẩm có quá nhiều hóa chất của nước họ, họ trả lời tỉnh bơ, thì cũng sống là bao, 80 tuổi là cùng chứ gì, như một cách bao biện rất phổ biến. Chúng ta hay đổ lỗi tai nạn giao thông là do đường xá chật chội xuống cấp, nhưng đó chỉ là một phần. Ở Trung Quốc, hệ thống đường xá cực tốt, ở một số thành phố duyên hải thậm chí đứng nhất nhì thế giới, nhưng tai nạn giao thông vẫn xảy ra nhiều vì cái sự liều của người dân. Ở ngoại ô thành phố Thanh Đảo, có lần anh Lý đang lái xe hơi chạy trên đường thì phát hiện anh Chu đi xe máy ở chiều ngược lại. Thế là anh Lý vội thắng xe cái két, chắc chỉ để chào hỏi nghỉ hảo ma cho vui. Mấy chiếc xe đang chạy phía sau xử lý không kịp, thế là tông đít xe anh Lý cái rầm. Đợi miết không thấy anh Lý xuống xe vung tay chửi bới như mọi khi. Tới mở cửa thì thấy anh Lý đã chết trên vô lăng. Hóa ra anh Lý vừa lái xe một tay, còn tay kia móc cứt mũi. Một thói quen rất đáng yêu ở châu Á. Thì bị tông từ phía sau nên hai ngón tay đang nằm trong mũi bị lực quán tính, đâm thẳng vào sống mũi lên tận mắt, ngộp thở, chết. Và báo chí thống kê trên khắp Trung Quốc, một năm có khoảng 600.000 công nhân chết vì làm việc quá sức và vì các lỗi ngáo ngơ, bất cẩn, liều mạng. Ở đời, liều thì sẽ lĩnh. Chương 13, chương 14 xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.